Thằng bạn của mày đã trộm hết tiền của đám đàn em tao rồi trốn mất. Mày có biết nó đang ở đâu không hả? Thôi chết rồi, kho báu của chúng ta sắp bị cướp mất. Cầu mong là thằng nhóc đó không nói gì bậy bạ. Sao hả? Mày nói gì đi chứ? Ta không biết gì hết á. Nhìn cái mỏ là biết nó